Khi thiên nhiên trở nên tàn khốc, mọi quy luật thông thường dường như bị đảo lộn. Trong những khoảnh khắc ấy, bản lĩnh sinh tồn thực sự được thử thách. Hôm nay mình sẽ đưa các bạn đến với 5 khoảnh khắc sinh tồn ngoạn mục, nơi ý chí và sự nhanh trí đã giúp con người và động vật vượt qua những hiểm nguy tưởng chung không thể vượt qua. Một buổi chiều yên bình ở vùng núi, khi ánh nắng cuối ngày còn vương trên những tán cây, tiếng chim hót vang vọng giữa không gian tĩnh lặng. Cuộc sống nơi đây tưởng chừng như không gì có thể xáo trộn, mọi người vẫn sinh hoạt thường nhất, trẻ con nô đùa bên suối, người lớn chuẩn bị bữa tối trong những căn nhà sàn đơn sơ. Nhưng sự bình yên ấy bỗng chốc bị phá vỡ bởi tiếng gầm rú dữ dội từ thượng nguồn. Dòng nước đục ngầu cuộn trào xuống thung lũng, mang theo bùn đất, đá tảng và những thân cây lớn. Lũ quét ập đến bất ngờ, không báo trước, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi của nó. Trong khoảnh khắc hỗn loạn ấy, nhóm người trong bàn chỉ kịp vơ lấy vật dụng cần thiết nhất, giấy tờ, ít lương thực, chiếc đèn pin nhỏ, rồi lao ra ngoài. Tiếng gọi nhau thật thanh vang lên, bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ, ai cũng chỉ nghĩ đến việc làm sao để thoát khỏi dòng nước hung dữ đang tiến lại gần. Họ chạy lên đỉnh đồi, nơi cao nhất mà họ biết, trong khi phía sau, dòng nước cuốn phăng mọi thứ, nhà cửa, cây cối, cả những con vật không kịp chạy thoát. Tiếng nước ầm ầm, tiếng gỗ vỗ, tiếng kêu cứu hòa lẫn vào nhau tạo nên một khung cảnh ám ảnh không thể nào quên. Giữa dòng nước xiết, một chú chó nhỏ bị mắc kẹt trên tảng đá. Một người đàn ông trẻ tuổi không ngần ngại quay lại, lao mình vào nguy hiểm để cứu lấy sinh mạng nhỏ bé ấy. Hành động dũng cảm ấy khiến ai chứng kiến cũng nghẹn ngào, bởi giữa ranh giới sống chết, lòng trắc ẩn vẫn luôn hiện hữu. Họ dìu nhau lên cao, người già được cõng trên lưng, trẻ nhỏ được bế chặt trong vòng tay cha mẹ. Từng bước chân nặng nề trên sườn đồi trơn trượt, nhưng không ai bỏ lại ai phía sau. Nơi cao ấy, hy vọng sống sót vẫn còn lẻ lói và tình người trở thành sức mạnh lớn lao nhất. Khi lên tới đỉnh đồi, mọi người nhìn xuống thung lũng, nơi từng là mái nhà, là kỷ niệm, giờ chỉ còn biển nước mênh mông. Những mái nhà thân quen đã biến mất, chỉ còn lại mặt nước lạnh lẽo và những mảnh vỡ trôi giạt. Họ ôm chầm lấy nhau, nước mắt hòa lẫn với mưa, cảm xúc vỡ òa vì biết rằng chỉ cần chậm một phút thôi, có lẽ sẽ không ai còn sống sót. Đó là khoảnh khắc mà sự sống và cái chết chỉ cách nhau trong gang tặc, và mọi người đều thầm thía giá trị của sự tồn tại. Không chỉ con người, đàn nai, chim chóc cũng hoảng loạn chạy trốn. Bản năng sinh tồn khiến mọi sinh vật trở nên phi thường. Thiên nhiên khắc nghiệt nhưng cũng là nơi thử thách ý chí và sức mạnh của muôn loài. Sau cơn lũ, khi nước rút đi, những con người nhỏ bé ấy lại cùng nhau dọn dẹp, dừng lại mái nhà, chia sẻ từng bát cơm, từng giọt nước. Ý chí sinh tồn, tình người và lòng dũng cảm đã được khắc sâu mãi mãi trong ký ức của họ, trở thành động lực để tiếp tục sống và vượt qua mọi thử thách. Khoảnh khắc thoát khỏi lũ quét là bài học về sự đoàn kết, lòng nhân ái và bản lĩnh kiên cường. Đó là minh chứng cho sức mạnh của cộng đồng, khi mọi người cùng nhau vượt qua nghịch cảnh, không ai bị bỏ lại phía sau. Đứng trước sức mạnh của lũ quét, con người nhỏ bé, nhưng ý chí và sự gắn kết đã giúp họ chiến thắng số phận. Chính trong những thời khắc hiểm nguy nhất, sự đoàn kết và lòng tin vào nhau đã trở thành chiếc phao cứu sinh vững chắc nhất. Nếu từng trải qua những khoảnh khắc như vậy, bạn sẽ hiểu giá trị của từng giây phút được sống và yêu thương. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà, và chỉ khi đối diện với hiểm nguy, con người mới nhận ra sức mạnh của lòng nhân ái, của sự sẻ chia và của niềm tin vào ngày mai tươi sáng hơn. Giữa sa mạc mênh mông, một người đàn ông đơn độc lạc giữa biển cát vàng, nơi mọi hướng đều chỉ thấy những đun cát nối tiếp nhau bất tận. Không một bóng người, không một dấu hiệu của sự sống, chỉ có anh và thiên nhiên khắc nghiệt đối mặt nhau. Không bóng cây, chỉ có cái nóng bỏng rát và tiếng gió rít qua từng hạt cát như muốn cuốn trôi mới hy vọng. Mặt trời như thiêu đốt, khiến mỗi bước chân trở nên nặng nề, mồ hôi nhanh chóng bốc hơi, để lại cảm giác khô khốc trên da thịt. Anh biết nếu đi lung tung sẽ nhanh chóng kiệt sức, nên dừng lại, quàng khăn quàng đầu, che kín cơ thể để giãm mặt nước. Từng động tác đều phải tính toán kỹ lưỡng, bởi mỗi giọt mồ hôi mất đi là một phần sinh lực bị rút cạn. Anh quan sát địa hình, tìm dấu hiệu sự sống, vết cỏ xanh, tổ kiến hay bất kỳ điều gì khác thường trên nền cát đơn điệu. Đôi mắt không ngừng rà soát, hy vọng tìm thấy một tia hy vọng nhỏ nhoi giữa biển cát mênh mông, vết chân động vật, một mảng xanh lê lói. Tất cả đều có thể là chỉ dẫn đến nguồn nước quý giá. Anh lần theo từng dấu vết, kiên nhẫn và cẩn trọng, bởi chỉ một sai lầm nhỏ cũng có thể phải trả giá bằng mạng sống. Sau nhiều giờ vật lộn dưới cái nắng như thiêu, anh phát hiện vết đất ẩm dưới gốc cây nhỏ, đào sâu cho đến khi dòng nước nhỏ rỉ ra, hy vọng bừng sáng giữa tuyệt vọng. Dù chỉ là vài giọt nước, nhưng với anh, đó là sự sống, là động lực để tiếp tục chiến đấu. Để tránh nặng, anh di chuyển vào lúc hoàng hôn hoặc sáng sớm, khi nhiệt độ dịu lại, bầu trời chuyển màu cam đổ tuyệt đẹp nhưng cũng đầy thách thức. Những bước chân in trên cát lạnh, anh tranh thủ từng khoảnh khắc mát mẻ hiếm hoi để tiến về phía trước. Ban đêm, anh nghỉ ngơi, tìm nơi trú ẩn tạm thời để giữ sức cho ngày mai. Dưới bầu trời đầy sao, anh lắng nghe tiếng gió, cảm nhận sự cô đơn nhưng cũng là lúc hồi phục tinh thần, chuẩn bị cho thử thách tiếp theo. Anh tận dụng mọi thứ mình có, từ những vật dụng nhỏ bé mang theo đến những gì tìm được trên đường đi.
Một mảnh vải, một chiếc dao nhỏ, thậm chí là cành cây khô, tất cả đều có thể trở thành công cụ sinh tồn quý giá. Anh luôn cảnh giác trước rắn, bổ cấp và những sinh vật nguy hiểm ẩn mình dưới lớp cát. Mỗi bước đi đều phải quan sát kỹ lưỡng, bởi chỉ một phút lơ là cũng có thể gặp nguy hiểm bất ngờ. Anh lắng nghe cơ thể mình, nhận biết từng dấu hiệu mệt mỏi, khát nước, để biết khi nào cần dừng lại, khi nào phải tiếp tục. Sự tỉnh táo và tự chủ là yếu tố sống còn giữa môi trường khắc nghiệt này. Ý chí sinh tồn giúp anh vượt qua mọi giới hạn, nghĩ đến gia đình là động lực lớn nhất. Trong tâm trí anh luôn hiện lên hình ảnh những người thân yêu đang chờ đợi, tiếp thêm sức mạnh để không bỏ cuộc. Sau nhiều ngày đêm vật lộn với thiên nhiên, cuối cùng anh nhìn thấy ánh đèn Trầm Kiếm Lâm ở phía xa, một tia sáng nhỏ bé nhưng đủ để thắp lên hy vọng. Sự sống đã chiến thắng cái chết và hành trình sinh tồn đã có cái kết viên mãn. Hành trình sinh tồn giữa sa mạc là minh chứng cho nghị lực phi thường và niềm tin không bao giờ tắt. Đó là câu chuyện về lòng dũng cảm, sự kiên trì và khả năng thích nghi tuyệt vời của con người trước thử thách. Đó không chỉ là câu chuyện về sức mạnh thể chất, mà còn là ý chí vượt qua mọi thử thách của thiên nhiên khắc nghiệt. Hành trình ấy nhắc nhở chúng ta rằng, chỉ cần còn niềm tin và ý chí, con người có thể vượt qua mọi nghịch cảnh, dù là khắc nghiệt nhất. Một buổi sáng trong rừng sâu, người đàn ông trẻ tuổi đang thu thập củi khô thì bất ngờ đối mặt với một con hổ lớn. Thời gian như ngừng lại, mọi giác quan căng lên, trái tim đập thình thịch. Nếu chạy, anh sẽ trở thành con mồi. Nếu đứng yên, chưa chắc con họ sẽ bỏ qua. Anh giữ bình tĩnh, không nhìn thẳng vào mặt thú dữ, từ từ lùi lại, không gây tiếng động mạnh. Anh giơ cao tay, tạo dáng đe dọa để con hổ cảm thấy bị thách thức. Con hổ gầm lên, tiến gần hơn, nhưng vẫn chưa lao tới. Cuộc đấu trí giữa bản lĩnh con người và bản năng săn mồi. Anh nhấc cành cây lớn, sẵn sàng tự vệ, nhưng không hoảng loạn, không quay lưng bỏ chạy. Bất ngờ, tiếng động lớn phía xa khiến con hổ giật mình. Anh nhanh chóng lùi về phía trái. Khi đã an toàn, anh mới dám thở phào. Sự bình tĩnh và bản lĩnh đã cứu sống anh. Trong thế giới hoang dã, chỉ có bản lĩnh và sự nhanh trí mới giúp các loài sinh tồn. Đối mặt với nguy hiểm, bình tĩnh là chìa khóa để mở cánh cửa sinh tồn. Đừng bao giờ đánh mất niềm tin vào bản thân, dù đối thủ có mạnh mẽ đến đâu. Một nhóm bạn trẻ quyết định chinh phục đỉnh núi tuyết vào mùa đông, mang theo khát vọng khám phá và thử thách bản thân giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Họ háo hức lên đường, không ngờ rằng chuyến đi này sẽ trở thành một hành trình sinh tồn đầy cam go. Trước khi xuất phát, cả nhóm chuẩn bị kỹ lưỡng, kiểm tra từng món đồ, chia nhau thực phẩm, nước uống, áo ấm và thiết bị liên lạc. Họ tin rằng đã sẵn sàng cho mọi tình huống, nhưng không ai lường trước được cơn bão tuyết dữ dội bất ngờ ập đến, cuốn phăng mọi kế hoạch. Gió rít từng cơn, tuyết rơi dày đặc che phủ mọi lối đi, khiến tầm nhìn chỉ còn vài mét. Gió lạnh cắt da, từng ngón tay tê cung, quần áo ướt sũng vì tuyết tan. Mỗi bước chân trở nên nặng nề, mọi người phải dựa vào nhau để không bị lạc giữa biển tuyết trắng xóa. Họ nhanh chóng dùng lều tắm giữa gió tuyết, dùng ba lô chắn gió chia nhau từng mẫu thực phẩm, giữ ấm bằng cách ngồi sát lại gần nhau. Trong không gian chật hẹp, hơi ấm của tình bạn trở thành nguồn động lực lớn nhất, giúp họ chống chọi với giá lạnh. Tinh thần đồng đội trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Họ động viên nhau vượt qua cái lạnh thấu xương, kể chuyện, hát khe khẽ để xua tan nỗi sợ hãi và giữ cho tinh thần không gục ngã trước thử thách. Khi một bạn trong nhóm có dấu hiệu hạ thân nhiệt, cả nhóm lập tức quăn chăn, truyền hơi ấm, xoa bóp tay chân, không để ai bị bỏ lại phía sau. Sự quan tâm sẽ chia trở thành sợi dây gắn kết, giúp họ vượt qua ranh giới mong manh giữa sự sống và cái chết. Thực phẩm dần cạn kiệt, nước uống đóng băng trong giá lạnh. Họ phải đun tuyết lấy nước, chia nhau từng ngụm nhỏ, nhường nhau từng miếng bánh, từng viên kẹo còn sót lại. Mỗi hành động nhỏ đều thể hiện sự hy sinh và tình cảm gắn bó giữa những người bạn đồng hành. Trong lều tuyết, họ cố gắng dùng điện thoại phát tín hiệu cầu cứu, hy vọng đội cứu hộ sẽ nhận được. Mỗi phút trôi qua là một thử thách về ý chí, nhưng họ không ngừng hy vọng, không ngừng động viên nhau cùng chờ đợi phép màu. Sự đoàn kết, lòng kiên trì và niềm tin vào nhau giúp họ vượt qua những giờ phút khó khăn nhất. Họ cùng nhau chia sẻ từng khoảnh khắc, cùng nhau vượt qua nỗi sợ hãi và tuyệt vọng. Sau hơn 36 giờ vật lộn với thiên nhiên khắc nghiệt, đội cứu hộ cuối cùng cũng đến kịp thời, mang theo chăn ấm, thực phẩm và cả niềm hy vọng sống sót cho cả nhóm. Khoảnh khắc ấy, mọi người òa khóc trong hạnh phúc, ôm chầm lấy nhau như vừa trở về từ cõi chết. Những giọt nước mắt lăn dài trên má, hòa cùng nụ cười vô òa vì biết mình đã vượt qua thử thách lớn nhất của cuộc đời. Sau trận bão tuyết, họ không chỉ sống sót mà còn học được bài học quý giá về sức mạnh của tình bạn, lòng kiên trì và niềm tin vào điều kỳ diệu. Họ hiểu rằng chỉ cần không buông tay nhau, mỗi khó khăn đều có thể vượt qua. Một buổi sáng bình yên bên bờ biển bỗng chốc bị phá vỡ bởi động đất, sóng thần âm thầm tiến đến, tiếng còi báo động vang lên, mọi người hoảng loạn chạy về phía cao hơn, tìm nơi trú ẩn an toàn.
Một gia đình nhỏ nhanh chóng bế con, dắt tay nhau chạy lên đồi, người cha bình tĩnh chọn đường đi ngắn nhất, tránh xa các tòa nhà nguy hiểm. Sự nhanh trí và quyết đoán đã cứu cả gia đình khỏi làn sóng dữ. Một người phụ nữ xa lạ không ngần ngại bế cậu bé bị lạc mẹ chạy lên đồi, bất chấp nguy hiểm. Khi sóng thần ập đến, mọi thứ bị cuốn trôi trong chớp mắt, chỉ những ai nhanh trí, quyết đoán mới có thể sống sót.